Lạy Chúa Giêsu vô cùng thương son, trái tim Chúa chính là tình yêu. Xin cho linh hồn những người đang sùng kinh và tan dương lòng thương xót cao cả Chúa được nương náu trong trái tim vô cùng từ bi Chúa. Những linh hồn này sẽ nên mạnh mẽ nhờ quyền năng của chính Thiên Chúa. Giữa muôn tai ương và nghịch cảnh, họ sẽ vững niềm tin thác vào lòng thương xót Chúa và luôn kết hiệp với Chúa mà vác lên vai toàn thể nhân loại. Họ sẽ không bị xét xử nghiêm khắc, nhưng được lòng thương xót Chúa ôm ấp lúc lìa trần. Lạy Cha hằng hữu, xin đoái thương nhìn đến linh hồn những người đang sùng kinh và tôn vinh phẩm tinh vĩ đại nhất của Cha là lòng thương xót vô biên và hằng được nương náu trong trái tim vô cùng từ bi Chúa Giêsu. Những linh hồn này là tin mừng sống động vì tay họ đầy việc làm thương xót và thậm chí họ luôn chan chứa niềm vui mà dâng lên Cha bài ca thương xót. Ôi đấng tối cao, con nài xin Cha, lạy Thiên Chúa, xin tỏ lòng thương xót Cha theo như họ hy vọng và tin thác vào Cha. Xin thực hiện nơi họ lời Chúa Giêsu đã hứa, Người sẽ bảo vệ những ai sùng kính lòng thương xót vô biên của Người, như bảo vệ chính vinh quang Người khi còn sống và nhất là trong giờ lâm tử. Amen. Chúa mà thôi, để con chôn vùi tội lỗi, tháng năm qua bỏ Chúa trong đời. Trái tim Chúa rộng lượng thứ tha, trái tim Chúa đầy tình thiết tha, trái tim Chúa ôi thật hay thơ. Trái tim Chúa đầy lòng xót thương, trái tim Chúa đầy lòng mến thương, trái tim Chúa như cửa thiên đường để đưa ta tới suối nguồn yêu thương. Con xin một chỗ bình yên trong trái tim của Chúa tình yêu, để con yêu Ngài mãi mãi, tháng năm qua chẳng chút phai nhòa. Tim Chúa rộng lượng thứ tha, trái tim Chúa đầy tình thiết tha, trái tim Chúa ôi thật hay thơ. Trái tim Chúa đầy lòng xót thương, trái tim Chúa đầy lòng mến thương, trái tim Chúa như cửa thiên đường để đưa ta tới suối nguồn yêu thương. Chúa tựa nương trong trái tim của Chúa tình thương, đời con an nghỉ vui sướng, tháng năm qua ở chốn giao đường. Trái tim Chúa rộng lượng thứ tha, trái tim Chúa đầy tình thiết tha, trái tim Chúa ôi thật hay thơ. Trái tim Chúa đầy lòng xót thương, trái tim Chúa đầy lòng mến thương, trái tim Chúa như cửa thiên đường để đưa ta tới suối nguồn yêu thương.
xin một chỗ lặng thinh trong trái tim của Chúa đẹp xinh. Đời con chân thành tin kính, hàng năm qua nguyện sống hết tình. Trái tim Chúa rộng lượng thứ tha, trái tim Chúa đầy tình thiết tha, trái tim Chúa ôi thật hay thà. Trái tim Chúa đầy lòng xót thương, trái tim Chúa đầy lòng mến thương, trái tim Chúa như cửa thiên đường để đưa ta tới suối nguồn yêu thương. Trái tim Chúa rộng lượng thứ tha, trái tim Chúa đầy tình thiết tha, trái tim Chúa ôi thật hay thà. Trái tim Chúa đầy lòng xót thương, trái tim Chúa đầy lòng mến thương, trái tim Chúa như cửa thiên đường để đưa ta tới suối nguồn yêu thương. Lạy Cha, đấng đầy lòng trắc ân, đấng duy nhân tốt lành, con chạy đến van xin lòng thương xót của Cha. Mặc dù tôi lỗi con to lớn và sự xúc phạm thì quá nhiều, con vẫn tin thác vào lòng thương xót của Cha. Bởi vì Cha là đấng xót thương, từ xưa tới nay chưa từng nghe có người nào tin thác vào Cha mà bị thất vọng. Lạy Cha từ bi, chỉ mình Cha mới phán xét con. Cha không bao giờ từ chối khi con thông hối ăn năn, chạy tới lòng thương xót của Cha, nơi mà chưa một linh hồn nào bị từ chối. Mặc dù họ là một linh hồn vô cùng tội lỗi, lời Chúa Giêsu ông Cha đã bảo đảm với con rằng, thà rằng trời đất này biến ra không, nhưng lòng thương xót của ta luôn ấp ủ một linh hồn tin thang. Lạy Chúa Giêsu là bạn tri kỷ của những trái tim lẻ loi cô độc. Chúa là thiên đàng, là đấng cứu rỗi, là sự an bình trong những phút giây buồn phiền. Giữa biển hoang mang nghi ngại, Chúa là ánh sáng chiếu soi bước đường con đi. Chúa là tất cả của một linh hồn cô độc. Chúa biết sự yêu mềm của chúng con, và giống như một danh y tôn, Chúa an ủi và chữa lành những đau đớn của chúng con. Amen.